Chúng ta lớn lên ai cũng từng nghe câu Việt Nam có rừng vàng biển bạc, nghe thì rất thích, rất tự hào và lâu dần trở thành một niềm tin mặc định không cần phải suy nghĩ. Đất nước mình vốn dĩ giàu tài nguyên. Nhưng tự hỏi, rừng đó có thật là vàng hay không? Biển đó có thật là bạc hay không? Và nếu đổi ra tiền thì Việt Nam đang giàu tới mức nào? Thì câu trả lời có lẽ sẽ khó hơn một chút. Bởi vì tài nguyên không phải là thứ cứ có là giàu. Có rừng mà không khai thác được, hoặc không biết cách khai thác, hoặc khai thác rồi phá hết thì vẫn nghèo. Rừng cũng chẳng thành vàng được. Có biển dài mà chỉ đánh cá nhỏ lẻ, không làm được dầu khí, không làm được kinh tế biển lớn thì biển cũng chưa chắc đã là bạc. Tài nguyên nói cho dễ hiểu phải là thứ đào lên được, dùng được, bán được và cuối cùng là nuôi được cả nền kinh tế. Nước nào nhiều tài nguyên nhất Đông Nam Á, Việt Nam số mấy và Việt Nam có thực sự là rừng vàng, biển bạc hay không? Nếu nhìn xung quanh Đông Nam Á chúng ta mới thấy rõ điều này. Có đất nước thì toàn núi lửa, khoáng sản nằm đầy dưới chân, đào lên là bán ra tiền. Có nước chẳng có mấy tài nguyên nhưng vẫn giàu nhờ buôn bán, dịch vụ, vị trí địa lý. Cũng có nước tài nguyên không ít nhưng nằm im vì chiến tranh, vì chính trị, vì không đủ công nghệ mà khai thác. Vậy thì Việt Nam mình đang nằm ở đâu? Liệu câu rừng vàng biển bạc có phải là một sự thật hay không? Hay chỉ là một cách so sánh mà thôi? Muốn trả lời thì không thể nói chung chung, phải nhìn vào địa lý, nhìn xuống đất, nhìn ra biển, rồi đặt Việt Nam cạnh các nước láng giềng trong khu vực để mà so sánh. Và khi làm như vậy thì chúng ta mới biết tương quan được. Đông Nam Á của chúng ta là một khu vực cực kỳ đặc biệt. Đây là nơi các mảng kiến tạo va chạm, trượt qua nhau, chìm xuống, đội lên trong suốt hàng chục triệu năm. Chính vì thế khu vực này mới có nhiều núi lửa, lại có nhiều khoáng sản kim loại, lại có nhiều bể trầm tích dầu khí khổng lồ ngoài khơi. Nhưng không phải nước nào trong Đông Nam Á cũng ăn trọn những món quà đó như nhau. Có nước nằm đúng chỗ giao nhau của các mảng địa chất, tài nguyên phun lên như suối. Nhưng lại có nước đứng hơi lệch một tí, vẫn có nhưng không bùng nổ. Và đây, sự khác biệt bắt đầu. Chúng ta hãy đến ngay với nước nhiều tài nguyên nhất của khu vực Đông Nam Á, đó là Indonesia. Về mặt địa lý, Indonesia có một lợi thế mà rất ít quốc gia trong khu vực, thậm chí là trên thế giới có được. Đó là diện tích cực lớn, vừa trên đất liền, vừa trên biển. Đây là quốc gia quần đảo lớn nhất hành tinh với hơn 17.000 hòn đảo trải dài từ Ấn Độ Dương sang Thái Bình Dương. Chỉ riêng việc trải rộng trên một không gian khổng lồ như vậy đã khiến khả năng trúng mỏ của Indonesia cao hơn hẳn các nước khác. Đất nhiều, biển rộng, xác suất có tài nguyên đã nhiều hơn người ta rồi. Nhưng điều quan trọng hơn là Indonesia không chỉ rộng mà còn nằm đúng chỗ. Cả chuỗi quần đảo này nằm chồng lên nhau ở ranh giới của nhiều mảng kiến tạo lớn, đúng trên cái gọi là vành đai lửa Thái Bình Dương. Ở đây các mảng địa chất liên tục va vào nhau, đẩy lên sụt xuống, nứt gãy, phun trào và từ lòng đất rất nhiều thứ trào ra. Nghe thì rất nguy hiểm, động đất núi lửa xảy ra như cơm bữa. Nhưng với khoáng sản đây lại là một điều kiện lý tưởng. Chính cái hoạt động đó đã tạo ra cho Indonesia một thứ mà cả thế giới mới phải thèm thuồng. Nào là niken, nào là đồng, nào là vàng, nào là thiếc, nào là than đá và cả dầu khí. Niken của Indonesia không phải dạng vừa. Đây là nguồn niken lớn nhất thế giới. Thứ kim loại đang trở thành xương sống cho pin xe điện. Trong bối cảnh cả thế giới đang lao vào cuộc đua xe điện, Indonesia tự nhiên nắm một lá bài chiến lược mà không cần phát minh gì cả, chỉ cần đào đúng chỗ mà thôi. Than đá của Indonesia cũng vậy, không phải loại than quý hiếm nhưng trữ lượng cực lớn, dễ khai thác, xuất khẩu ầm ầm sang Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản. Dầu khí thì nằm ở Sumatra, Kalimantan, ngoài khơi Java, không phải dạng siêu mỏ như Trung Đông nhưng cộng lại cũng là một con số rất đáng nể. Nếu quy đổi số tài nguyên đã biết và tiềm năng của Indonesia ra tiền, nhiều nghiên cứu ước tính con số lên đến vài nghìn tỷ đô. Quan trọng hơn, Indonesia khai thác được, bán được, thu tiền thật, chứ không phải tài nguyên nằm im ở trên giấy. Vì vậy nói ngắn gọn, Indonesia đứng số 1 Đông Nam Á về tài nguyên và không cần phải tranh cãi. Số 2 là Malaysia. Ngày xưa thì Việt Nam sang Malaysia xuất khẩu lao động rất nhiều. Malaysia là một trường hợp rất đặc biệt. Nếu Indonesia là đại gia đất đai thì Malaysia thì ít vốn hơn nhưng lại kinh doanh rất là tốt. Về mặt địa lý, Malaysia nằm trên những bể trầm tích dầu khí rất đẹp ngoài khơi. Dầu khí của Malaysia không phải loại khổng lồ nhất nhưng lại ổn định, dễ khai thác và chi phí hợp lý. Quan trọng hơn họ có Petronas, cái tên gắn bó với tháp đôi của Malaysia. Đây là một tập đoàn dầu khí đa quốc gia hoạt động cực kỳ hiệu quả. Ngoài dầu khí, Malaysia từng là cường quốc của thiếc, cao su và dầu cọ. Nhưng điều đáng nói là Malaysia không cố đào cho thật nhiều mà tập trung chuyển tài nguyên thành dòng tiền bền vững rồi tái đầu tư vào công nghiệp, giáo dục và hạ tầng. Vì vậy nếu chỉ nhìn vào bản đồ tài nguyên, Malaysia không quá nổi bật. Nhưng nếu nhìn vào cách sử dụng tài nguyên, nhìn vào giá trị kinh tế thực thụ thì Malaysia luôn nằm ở nhóm trên của Đông Nam Á.
Và ở vị trí thứ 3, Việt Nam thường được đánh giá ở vị trí này. Việt Nam ta là một đất nước hình chữ S, phía tây của Việt Nam là khối núi cổ kéo dài từ Vân Nam Quý Châu xuống, nền đá rất già, rất ổn định và giàu khoáng sản. Ở giữa là dải Trường Sơn chạy dọc đất nước như một cái xương sống. Phía đông thì mở ra một vùng biển dài với thềm lục địa rộng và khá nông. Những yếu tố đó kết hợp lại không quá cực đoan cái nào nhưng đủ để tạo ra nguồn tài nguyên khá đa dạng. Dầu khí của Việt Nam có nằm chủ yếu ngoài khơi phía Nam, không phải những mỏ khổng lồ làm thay đổi cả trật tự thế giới như ở Trung Đông, cũng không lớn như Indonesia hay Malaysia, nhưng đủ lớn để có những giai đoạn trở thành trụ cột ngân sách nhà nước. Than đá ở Quảng Ninh cũng vậy, không phải là loại quá hiếm, quá quý nhưng dễ khai thác, từng gánh phần lớn nhu cầu năng lượng của cả nước trong nhiều chục năm. Nhưng nếu chỉ dừng ở dầu khí và than thì Việt Nam chưa có gì đặc biệt. Cái làm Việt Nam trở nên đáng chú ý lại nằm ở những nơi ít người nghĩ đến: Tây Nguyên và miền núi phía Bắc. Bauxit ở Tây Nguyên đưa Việt Nam vào nhóm những quốc gia có trữ lượng lớn ở trên thế giới. Đất hiếm ở miền Bắc thì thường xuyên cộng với đất hiếm ở những khu vực khác được xếp vào nhóm top 2 trên toàn cầu. Đây không phải là những tài nguyên dễ nhìn thấy, nó cũng không quá ồn ào, không lên báo mỗi ngày, nhưng lại cực kỳ quan trọng với công nghệ cao, quốc phòng và năng lượng tương lai. Nếu quy đổi toàn bộ tài nguyên đã biết của Việt Nam ra tiền, nhiều bảng xếp hạng thường đặt Việt Nam ở top 3 hoặc top 4 Đông Nam Á, sau Indonesia và xung quanh Malaysia. Thế nên nói Việt Nam có rừng vàng, biển bạc có lẽ là cũng không sai. Mặc dù cái thời điểm đó sách giáo khoa ra mắt thì có khi người ta cũng chưa để ý đến bauxit và có khi cũng còn chưa biết đến đất hiếm là gì. Rất nhiều thứ Việt Nam là những tài nguyên để dành, không phải thứ đào lên bán ngay được, mà là thứ có giá trị lâu dài, cần thời điểm, công nghệ và chiến lược phù hợp, nhất là đất hiếm. Ở nhóm phía sau chúng ta có một số quốc gia điển hình cũng có tài nguyên nhưng bị địa lý và lịch sử giữ chân lại, chưa thể khai thác tốt. Myanmar là một ví dụ điển hình. Về mặt địa chất, Myanmar cực kỳ giàu, có khí đốt, có dầu, có đá quý, có ngọc bích. Nhưng địa lý hiểm trở cộng với bất ổn chính trị khiến tài nguyên gần như nằm im, mà có khi còn chưa thể tìm kiếm được hết, chưa thể định giá được hết, có của mà không dùng được. Philippines thì nằm trên vành đai lửa, có đồng, vàng, niken nhưng là quần đảo rời rạc, khai thác khó, chi phí cao, lại thêm tranh chấp biển đảo nên tiềm năng không chuyển hóa hết được thành tiền. Thái Lan lại là trường hợp ngược lại, địa lý Thái Lan thì ít khoáng sản lớn, bù lại họ tận dụng vị trí trung tâm để phát triển công nghiệp, khai thác, du lịch. Không giàu tài nguyên nhưng giàu cách làm ăn. Lào và Campuchia có tài nguyên ở mức vừa phải, nổi bật nhất là thủy điện và một số khoáng sản, nhưng quy mô nhỏ, phụ thuộc nhiều vào vốn và công nghệ từ bên ngoài. Singapore thì khỏi nói, gần như không có tài nguyên, nhưng lại biến vị trí địa lý trở thành tài nguyên quý giá nhất của mình. Vậy nếu quy ra tiền thì Việt Nam đứng ở đâu? Nếu buộc phải xếp hạng một cách tương đối cho dễ hình dung thì bức tranh chung có thể nói gọn như thế này. Indonesia đứng số 1, phía sau là Malaysia và Việt Nam. Và trong nhóm đó, Việt Nam thường đặt ở vị trí thứ 3 Đông Nam Á về tổng giá trị tài nguyên tiềm năng. Nhưng mà xếp hạng thì cũng chỉ để tham khảo mà thôi, chứ nó không thể nói hết được câu chuyện. Vì tài nguyên không giống như tiền nằm ở trong két sắt, mở ra, rút đi là tiêu được. Tài nguyên giống với một mảnh đất lớn, trồng cây gì, trồng lúc nào, có biết chăm hay không, kết quả sẽ hoàn toàn khác. Hay là nuôi con gì ở trên đó. Có nước đào lên bán ồ ạt, tiền về nhanh, ngân sách phình to thấy rõ. Nhưng đổi lại là mỏ cạn dần, đất xấu đi và đến lúc nào đó thì vàng, bạc, đồng hay là dầu mỏ thì cũng hết mất. Cũng có những nước chọn cách làm chậm hơn, không đào một lúc, không bán thô cho xong mà giữ lại những thứ có giá trị lâu dài, đợi công nghệ, đợi thị trường và đợi thời điểm. Cách này nhìn bề ngoài có vẻ không giàu nhanh, thậm chí còn bị chê là chưa tận dụng hết lợi thế. Nhưng đổi lại vẫn có lưng vốn cho thế hệ sau. Việt Nam thì có một giai đoạn cũng khai thác những cái tài nguyên nhìn thấy rõ rất là nhiều. Nhưng bây giờ chúng ta có những cái tài nguyên như là đất hiếm thì chúng ta cũng đang có những chiến lược rõ rệt. Càng về sau càng có giá. Bauxit cũng vậy, không phải đào lên bắn quặng thô là xong, mà cả một chuỗi công nghiệp phía sau. Biển cũng không chỉ là cá mà còn là dầu khí, là gió ngoài khơi, là tuyến hàng hải, là cái không gian để phát triển lâu dài. Tài nguyên đôi khi là những thứ phải đi kèm với công nghệ, đi kèm với sự phát triển của toàn cầu, chứ không phải là những thứ ăn được, đốt được, bán được lấy tiền. Vì thế nhìn trong ngắn hạn, Việt Nam có thể không nổi bật như Indonesia, đào là bán, tiền về ngay. Nhưng nếu nhìn dài hơn một chút, có thể Việt Nam đang giữ trong tay những quân bài rất hợp với tương lai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.